Annabelle Come Home là phần phim thứ 3 về con búp bê đáng sợ nhất trên màn ảnh. Sự trở lại lần này của Annabelle tưởng như bùng nổ nhưng hóa ra lại không bùng nổ như người ta tưởng tượng. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một lần nữa Annabelle lại thức tỉnh và gieo rắc sự kinh hãi của mình đến với khán giả. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Nếu như bạn thắc mắc về tương lai của con búp bê đáng sợ này thì Annabelle Come Home, ác quỷ trở về, sẽ trả lời được hết mọi câu hỏi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thay vì mang hình ảnh một bộ phim riêng về Annabelle, bộ phim lần này giống như một phần phim The Conjuring nhiều hơn. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nội dung tò mò thu hút người xem. Nội dung phần này khai thác nhiều hơn vào câu chuyện của cô bé Judy Warren, con gái của R và Lorraine Warren. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thay vì xoay quanh chuyến công tác đặc biệt của hai vợ chồng nhà Warren, bộ phim lại nói về cô bé Judy khi phải lớn lên dưới cái bóng của cha mẹ mình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sẽ không ai muốn chơi với một đứa có cha mẹ làm việc trừ tà ngoại trừ cô trông trẻ Marie-Hélène. Hồi thứ nhất của bộ phim vẫn giữ nguyên lối kể chuyện dông dài của hai phần phim Annabelle trước đây, mục đích chính chỉ để giới thiệu về cô bé Judy và các mối quan hệ bên cạnh cô bé. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cho đến hồi thứ hai, mạch phim được đẩy nhanh bất ngờ dưới sự chỉ đạo của Diên Quang. Mạch phim nhanh, dữ dội đưa người xem vào một cuộc trượt bắt không hồi kết trong ngôi nhà bị bao vây bởi các linh hồn tà ác. Trong phần này, con búp bê ma ám Annabelle vẫn giữ một thói quen khó bỏ, luôn muốn đuổi bắt với các cô gái trẻ. Cả ba diễn viên chính liên tục phải đối phó với vô số màn rượt đuổi giật gân đến từ Annabelle và những người bạn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cứ tưởng hồi 2 của bộ phim đã nhanh, hồi kết lại còn nhanh hơn nữa khi đạo diễn chọn cách giải quyết vấn đề rất tránh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vị thế đất diễn của Annabelle gần như không có. Phim giống như một tập phim Avengers vậy, khi bạn muốn ai cũng được lên hình, đồng nghĩa với nhân vật khác phải bớt đất diễn. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Annabelle Come Home cũng gặp trường hợp tương tự khi mỗi con quỷ sẽ được nói đến một chút, để rồi ở đoạn kết sẽ chẳng có con quỷ nào được ở lại trong ký ức của người xem cả. Dù vậy, bộ phim vẫn để lộ ra nhiều chi tiết dễ đoán, nhiều tình tiết thừa thãi đến nhạt nhẽo. Bạn cũng sẽ không cần kỳ vọng nhiều hơn vào một bộ phim như Annabelle. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ phim sử dụng triệt để các cảnh jump scare để làm người xem giật mình, nhưng xem ra thủ pháp nghệ thuật này đã quá nhàm so với khán giả. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Annabelle góp mặt một cách nhạt nhẽo. Diễn xuất tròn vai của dàn diễn viên trẻ Warner Bros đã đánh lừa người xem khi lồng ghép hình ảnh vợ chồng nhà Warren vào phim. Thực chất họ chỉ góp mặt một chút vào đầu phim. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhà làm phim đã khéo léo thay đổi hai nhân vật cũ sang một nhóm các nhân vật mới, trẻ tuổi và có tiềm năng. Đây cũng là dịp để vũ trụ Conjuring làm mới tuyến nhân vật của mình. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các diễn viên trẻ tuổi đều có màn nhập vai khá tốt khi thể hiện được sự kinh hãi qua ánh mắt và cử chỉ của mình. Bạn sẽ không cần nghĩ đến vợ chồng R và Lorraine Warren khi đã có cặp đôi mới Marie và Judy đồng hành cùng nhau chống lại những thế lực tà ác. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt là cô bé Judy Warren đã thể hiện tốt vai trò của một nhà ngoại cảm trong tương lai. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Âm thanh nổi da gà là thứ cuốn hút nhất phim. Điều mà bộ phim Annabelle Come Home làm tốt nhất sẽ là nghệ thuật sử dụng âm thanh của đạo diễn Gary Dauberman cùng quay phim Michael Bedwick. Họ đã sử dụng triệt để các tiếng động đặc trưng của một căn nhà gỗ, âm thanh từ cánh cửa, sàn nhà cùng cả âm thanh đặc trưng của từng con quỷ xuất hiện trong bộ phim. Đã có nhiều trường đoạn mà việc nhắm mắt cũng không làm bạn hết sợ bởi vì yếu tố kinh dị chính của phim đến từ âm thanh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Diên Quang là một đạo diễn rất giỏi trong việc dùng những âm thanh bất chợt nhằm khiến cho người xem luôn trong trạng thái phòng bị điều thứ đáng sợ có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Những tiếng vang lớn rùng rợn diễn ra suốt quá nửa thời lượng của bộ phim khiến cho khán giả phải phòng bị gần như toàn bộ diễn biến trong phim. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đã tai là vậy nhưng không hề đã mắc trái ngược với sự thành công từ âm thanh. Phần hình ảnh của phim lại được xây dựng rất mỏng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khán giả thời nay đã quá quen thuộc với tông màu của các bộ phim kinh dị và trong cách quay của Annabelle Come Home cũng không có gì mới. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đa số phân cảnh diễn ra đều sử dụng một cách quay và tả cảnh như bao bộ phim kinh dị khác trong suốt một thập kỷ vừa qua. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ phim hoàn toàn không mô tả được sự đáng sợ của căn phòng chứa đầy các vật dụng bị quỷ ám, nó chỉ đơn giản như một cái nhà kho cũ trong bao bộ phim kinh dị thông thường. Một bộ phim không thỏa mãn được người xem. Thật đáng tiếc cho Annabelle khi bộ phim không khai thác được tiềm năng của con búp bê. Kịch bản đầy mâu thuẫn cùng với một cái kết dở dang đã khiến cho cảm xúc của bộ phim bị ngắt quãng và rời rạc. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các linh hồn tà ác trong phim cũng không thể hiện được sức mạnh của mình, thay vào đó chúng chỉ như những bình hoa di động mà cô bé Judy có thể khống chế. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy không để lại được ấn tượng sau khi xem phim nhưng Annabelle đã hoàn thành tốt vai diễn khách mời của mình trong bộ phim lần này. Đã đến lúc The Conjuring cần sử dụng những cái tên mới để mang đến cho người xem một câu chuyện ly kỳ hơn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với Annabelle, hành trình của nó cũng cần một kết thúc thuyết phục hơn. Bộ phim lần này quả là một vở hài kịch trong vũ trụ Conjuring mà chỉ dành để giải trí cho những người yêu thích dòng phim kinh dị này. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu như bạn mong chờ một bộ phim kinh hãi thì Annabelle sẽ không phải một bộ phim bạn mong muốn. Hãy cùng ra rạp để có thể đưa ra đánh giá của riêng bạn dành cho bộ phim Annabelle Come Home. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trailer Annabelle Come Home, ác quỷ trở về. Annabelle Come Home sẽ chính thức ra rạp vào ngày 27 tháng 6 năm 2019. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.